conត្រីហេរុនសួស្តីអ្នកនរគ្នារីករាយមកកាន់ channel របស់ខ្ញុំ Tavan Traveler បាទឥឡូវនេះគឺកំពុងនៅស្ទូចថៃហើយលើកនេះគឺអត់ស្ទូចនៅមាត់ទន្លេទេថ្ងៃនេះគឺស្ទូចនៅតាមកញ្ចុះតបអូបាទជាក់ស្រួលមែនតើលហឹមហ្មងតែឲ្យលុយគេបាទមិនឲ្យលុយគេណាមិន free ណាឥឡូវនេះគឺនៅហាងនេះគេហៅឈ្មោះថា Wednesday នៅតាមផ្លូវកោះនារីមើលអេពីសូតខ្ញុំកោះនារីទៅដឹងហើយព្រោះពេលជិះមកខ្ញុំបត់ឆ្វេងចូលផ្លូវទូចហ្នឹងដើម្បីស្ទូចថៃអ្នកនរគ្នាមិនបាច់បត់ទេជិះតាមផ្លូវបេតុងមកស្ដាំរហូតមកមើលតែខាងឆ្វេងដៃទៅជិះប្រហែលជាហួស 4-5 ហាងឃើញ Wednesday ហាងឈ្មោះ Wednesday ហើយហ្នឹងមកទៅគេដឹងថាមកស្ទូចថៃបាទតែស្ពាយពីសពងគេដឹងមកថាមកស្ទូចថៃហើយយ៉ាអញ្ចឹងកុំឲ្យរងចាំយូរនេះដាក់ស្ទូចហើយរងចាំទស្សនាការស្ទូចថៃរបស់ខ្ញុំបងប្អូនអូខេថ្ងៃនេះអត់មកម្នាក់ឯងទេគឺមានគ្នាបាទនេះម៉ួយខ្ញុំមកពីស្អីគេមុខផ្សាររាត្រីលោកមុនណាបាទនេះបងនេះគាត់មកពីពេទ្យតែពេទ្យថាអត់អីចឹងគាត់មកវិញបាទតស៊ូមែនតើបាទសិនអ្នកនេសាទគ្នាយើងណាអ្នកតស៊ូណាផ្លូវបិទនុយមួយសិនត្រីទុកម្ដុំទៅស៊ីអត់ទៅបិទនុយសិនហេបិទនុយហើយទម្លាក់វាមួយសិនទម្លាក់ស្រួលមែនតើនេះចំជាប់កបោទៀតបាច់បោះទេទម្លាក់ទៅទៅតម្រង់ឡើងវាចោលវាទៅដល់ណាដល់ហ្នឹងទៅតែវាដល់បាតវាឈប់ដល់បាតឈប់ហ្នឹងទុកចោលស្រែកដាក់ស្ទូចមួយទៀតសិនអត់ក្រាន់ទេដាក់3ចំណងថៃស៊ីនេះមួយហើយវត្តសិនកូនត្រីយេបានមួយហើយមិនសៀងទេណាងាប៉ាគាត់ចង់ប្រាប់ថាមិនសៀងទេបានមួយហើយស្ទូចដែលមានគឺច្រើនមែនទែនបាទច្រើនហួសពីការនិយាយស្ទូចខ្ញុំ1ស្ទូចខ្ញុំ2ទៅនោះស្ទូចខ្ញុំ3ស្ទូចគ្នាយើង1ស្ទូចគ្នាយើង2ស្ទូចគ្នាយើងនោះទៀតបាទ3នេះឃើញទេ6ស្ទូចម្ដុំនេះហើយនៅខាងនោះមានទៀតបាទនោះស្ទូចនោះទៀតនិយាយទៅពីហ្នឹងទៅដល់ចុងបាទចុងនោះថាស្ទូចស្ទូចថៃទាំងអស់វ៉ាវអស្ចារ្យមែនតើអូខេអ៊ីក៏ស្ទូចម្នាក់ឯងគាត់អង្គុយបបក់ថៃគាត់ដាក់ទៅបបក់បានរបស់គាត់ទៅថៃគាត់ច្រើនណាម៉ោងស្មាននេះវាស្ងាត់តិចទៀតបានថៃវាមកវិញឥឡូវដល់ម៉ោងស្ងាត់អញ្ចឹងធ្វើ B roll មួយសិនបាទធ្វើ B roll មួយសិនSummer days burn me out, love just brings me down. Cold inside like winter leaves that slowly leave the ground. Hey, you come back, I wanna give you a chance. Love me like you used to, so we can learn again. The skin is getting brown, baby, drink your night away. Maybe we will not regret it, you will not regret me. Laying down under the sun, burning love cause we are young. ដើរមើលស្ទូចគេតិចនេះគ្នាយើងក៏ស្ទូចបានសកូនត្រីច្រើនទៀតណាត្រីរៀលទៅមុខទៀតណែនុយអប់នេះអប់បានត្រីធំឃើញទេប៉ុណ្ណានៅខ្លាំងណាឃើញទេឆ្លាំងមួយទៀតថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំយកនុយអប់មកចម្ងាយមកត្រីវាស្ងាត់នឹងគួយឆែកមើលនេះតិចមើល Facebook comment មើលអីតិចនេះយើងគាត់ comment xongអីចឹងតបគាត់នេះដល់គេវល់ដល់ក
Chẹt liệt đó nè, chỉ được dơ giờ nhận rêu rêu vào chắc là rồi ba đi chia ngắt lấy lược ảnh emotion ấp xí sao chẳng trai ơi trai trai này tí na trai hả nơi từng cái nhà ấp chắc sang say vì nhà đã một là cùng ấy chưa nhâm tay đâu lại bật nơi thay mày hỏi đã cho mấy tiết sinh đó lấy việc này việc tăng bật cái này bị bát cây như thế mọi việc rất là ná ok xả lên mấy tiết sinh người để hai cao xuống giờ nổi sẵn này cứ chỉ nổi và nôm bông tía chỉ môi bông tía tôi tàn năng chờ trong ngày nay tụi nấy liên nôm xây nhau ở nhà cái school bị liền chọn mục đích lẽ chỗ tất lẽ đó lấy ok hỏi lừa cả nên môi tiết mày trơn ăn lật nó tray nè lật tầm lòng mày trơn đây mà đồ xôm chùm riệp mày trơn là bao ta lái và trai chắc đi bắt tray tới na tray ai nơi tì na ai na tray một vinh một chút sân đã cho tật ai na tray nơi tì na tray nơi tì na tray ơi tray ai nơi tì na cạnh đông với phong rồi vậy những bài về tới rồi vậy nè đặc biệt vì các chúng chụp là vỡ chẳng bắt cái lên như thế khích có dân tiền gì ơi mà tăng sai quá rồi hai xe rong chạm tuyệt nên riêng ở ban thầy nè thầy xe mới thầy ai mà anh chào bạn hội bạt try again đang thà try virus nào thì trong bài sân chia để lại học nên cái lại xây để ai thì thầy ban còn mình khang cao mi tới trong nhóm chay mới bài sân chia ba chim ai tới bán nhưng tới hay trong những cái tôi thấy hay có được do tất hiệp thì cả tôi thấy với nhau mà nhà đại học nghe mới đang ai gặp lên còn mình khang còn món tí tăng mà nó càng nhẹ thay nhẹ cha ok open chờ người ta try again
try tụi ai vum vum ở lại đi việc trong tập tay và khi tha ngày đi bên đặc trong thế cứ được áo cái này cứ ở xây miền từ nào bàn thế từ trên hai trong áo bạn đặc chất thế của ấy ở trong nơi tại mình to cả từ thầy với nhông trắng của ấy trong có ban môi những kê đáy bia mình chớn bàn tay có bia mình tách đấy bia mình là một hốt bá hơi trong bật episode nên không đăng ấy ở cồn chớn trong cả tạm đàn tuổi há nơi riêng rồi episode nhóm mà tuổi episode này hơi sẽ không thành nhận đó nếu nơi tại mình to control đấy lọc một nhóm và group episode đó mình ha trong vừa ấy thế. A few moments later. Sân không thành nhận đó nếu nơi tại control hơi và sân chỉ miền cái lại mấy nó ca tôi thấy ai cũng mình khăn còn bán hay trong vậy đấy mà lại cái nãy ta trong đồ sầm lầy đấy đang bắt theo bài mình tán hay lấy và xong bật episode tầm nắng ấy rồi hộp bài nắng hay chụp như là episode thôi thì complete like share subscribe cho nên lên Facebook page cho nên lên YouTube channel complete đã cập đăng lên YouTube channel complete đã see first lên Facebook page hay cho nên chụp đã cái này episode cái đầu tiên so I will see you guys in my next episode bye.